Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong Đấu La Đại Lục, ở những tập gần đây, chúng ta đã thấy 5 vị cung phụng đã xuất hiện tại thành Gia Lăng Quan. Tiếp theo, sau khi cuộc chiến giữa Đường Tam và huynh đệ Thiên Quyền Đấu La và Hàng Ma Đấu La kết thúc, nhị cung phụng Kim Ngạc Đấu La mới xuất hiện. Và sự xuất hiện của ông đã khiến Đường Tam hết sức bất ngờ. Với hồn lực cùng tinh thần lực gần như cạn kiệt, Đường Tam đã không thể đối chiến cùng vị phong hào đấu la 98 cấp kia nữa. Tuy nhiên, đúng vào khoảnh khắc Kim Ngạc Đấu La đánh ra đệ lục hồn kỹ để lấy mạng Đường Tam, thì ở phía xa, một thanh Hạo Thiên Chùy có màu đỏ rực đột nhiên từ không trung bay xuống đã đánh tan đi đòn công kích của người kia. Và ngay sau khoảnh khắc đó, khi Đường Hạo xuất hiện, ông đã ngay lập tức dùng Đại Tu Di Chùy dạy cho Kim Ngạc Đấu La một bài học. Lúc này, chỉ với 3 chùy đánh ra, ông đã khiến Kim Ngạc Đấu La mặt mày biến sắc, thân thể bị văng ngược lại phía sau. Mặc dù vẫn có thể chiến đấu được tiếp, thế nhưng Kim Ngạc Đấu La hiểu được chính mình đã thua Đường Hạo. Cũng bởi điều này, ông đã lệnh cho 5 vị cung phụng còn lại bảo vệ toàn quân rút lui vào bên trong thành Gia Lăng Quan. Và cũng từ đây, cuộc chiến lần thứ nhất đã tạm thời kết thúc, hai bên tạm ngưng chiến tranh để chuẩn bị lực lượng cho cuộc chiến tiếp theo. Còn Đường Tam, nhân cơ hội này, anh ấy đã quyết định lên đường quay trở về Hải Thần Đảo để hoàn thành Hải Thần Cửu Khảo. Hoàn thành xong, anh ấy chắc chắn sẽ trở thành Hải Thần. Như vậy, chiến sự với võ hồn đế quốc sẽ dễ dàng hơn rất nhiều. Và thân làm cha, Đường Hạo cũng hiểu điều này. Chính bởi vậy, sau khi được sự đồng ý của Đường Khiếu, Đường Hạo đã truyền lại cho Đường Tam tuyệt kỹ Đại Tu Di Chùy. Phải biết rằng, phương pháp tu luyện này mỗi đời chỉ có thể truyền lại cho một người. Đó chính là vào ngày người đó đột phá 90 cấp. Và sau khi phong hào, người này sẽ có được phong hào Hạo Thiên Đấu La cao nhất của Hạo Thiên Tông. Tuy vậy, lần này Đường Hạo truyền lại cho Đường Tam mới chỉ là khẩu quyết mà thôi. Phần còn lại, Đường Tam phải tự mình lĩnh ngộ mới được. Và rồi, trong chuyến đi tới tinh đấu Đại Xâm Lâm, sau khi lấy mạng được 5 con hồn thú để làm hồn hoàn cho võ hồn Hạo Thiên Chùy, cũng là lúc Đường Tam dần lĩnh ngộ được tuyệt kỹ mà cha mình đã dạy. Sau đó, rất nhanh, anh ấy cũng đã có cơ hội để kiểm chứng sức mạnh của nó. Và đối thủ của Đường Tam chính là Thiên Nhận Tuyết, người vừa mới hoàn thành khảo hạch thứ 9 để trở thành Thiên Sứ Thần. Tuy nhiên, khác với tất cả những người đã từng thi triển qua tuyệt kỹ này, lần này Đường Tam lại sử dụng Đại Tu Di Chùy bằng cách bùng nổ từng hồn hoàn một. Sau đó, anh ấy quán trú toàn bộ sức mạnh vào nắm đấm của mình và giao chiến với Thiên Sứ Thần trong một cuộc đổ ước. Và quả nhiên, tuyệt kỹ Đại Tu Di Chùy thực sự quá mạnh. Mỗi lần Đường Tam tạc hoàn, sức mạnh của hồn hoàn lại khiến nắm đấm trên tay anh ấy càng thêm kinh khủng hơn. Thậm chí, nó còn khiến Thiên Nhận Tuyết phải dùng ra hồn kỹ phòng ngự thuộc về thần mới có thể đỡ lại nắm đấm với sức công phá mạnh mẽ của Đường Tam. Không chỉ vậy, tới cuối cùng, trong khoảnh khắc Đường Tam bạo tạc cái hồn hoàn thứ 9 trên võ hồn Lam Ngân Thảo kết hợp với thủ pháp ám khí Quan Âm Hữu Lệ, anh ấy thậm chí đã dùng nó bắn xuyên tim của Thiên Nhận Tuyết, khiến vị thiên sứ thần kia suýt chút nữa đã bỏ mạng. Qua đó, Đường Tam cũng giành chiến thắng trong cuộc cá cược kia. Tuy vậy, sau khi chứng kiến Đường Tam thi triển Đại Tu Di Chùy, Thiên Nhận Tuyết đã suy nghĩ rất nhiều. Và sau một thời gian ngẫm nghĩ, cuối cùng nàng đã hiểu được cội nguồn của sức mạnh khi bạo tạc hồn hoàn. Chính vì vậy, sau đó nàng đã học theo Đường Tam để gia tăng sức mạnh cho bản thân mình. Tuy nhiên, thứ mà nàng phá vỡ không phải là hồn hoàn nữa, mà thay vào đó, nó lại chính là bộ Thiên Sứ Thần Trang trên người nàng. Mặc dù vậy, sau vài lần dùng phương pháp đó và bạo tạc tất cả những thứ trên người mình, Thiên Nhận Tuyết vẫn không thể chiến thắng được Đường Tam dù chỉ một lần. Còn Đường Tam, sau khi trở thành Hải Thần, anh ấy cũng đã có vài lần thi triển giống như Thiên Nhận Tuyết, đem sức mạnh khi phá vỡ bộ Hải Thần Thần Trang trên người quán trú vào một đòn công kích toàn lực. Có thể nói, chỉ như đây thôi đã cho chúng ta thấy sức mạnh của tuyệt kỹ Đại Tu Di Chùy là kinh khủng như thế nào rồi đúng không các bạn? Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.